Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa. Và phần đầu quý vị vừa nghe bác sĩ Daniel Dũng Chương cũng như bác sĩ Francine nói về đề tài Dementia, tức là bệnh sa sút trí tuệ. Và phần 2 này bác sĩ Daniel Dũng Chương phải trở lại văn phòng vì có bệnh nhân đang chờ, nên Hương Thơ xin được tiếp tục với bác sĩ Francine vào phần 2 này. So we're going to continue with our Dr. Daniel Chuyen have to go back to the office. So my next question, do all the patients with memory loss have dementia, doctor? Not all patients who have memory loss have dementia as an underlying disease process. Dementia is one of many possibilities when we have memory loss. Other possibilities that may cause memory loss include mental health conditions like anxiety or depression. There are also systemic diseases, diseases of the thyroid, low vitamin levels, issues with sleep apnea, and lastly, there may be some infectious diseases such as neurosyphilis that may cause us to have memory loss. Vâng, Hương Thơ hỏi bác sĩ Francine là có phải tất cả bệnh nhân bị suy giảm trí nhớ đều bị sa sút trí tuệ hay không? Thì câu trả lời của bác sĩ là bệnh nhân bị mất trí nhớ có thể có nhiều quá trình bệnh tiềm ẩn khác nhau. Về chứng sa sút trí tuệ là một trong nhiều khả năng. Một nguyên nhân phổ biến khác của mất trí nhớ là do mắc các bệnh về sức khỏe tâm thần như là lo âu hoặc trầm cảm, depression. Các khả năng khác bao gồm các bệnh khác như là bệnh tuyến giáp, thyroid, ngừng thở khi ngủ là sleep apnea, thiếu vitamin B12, hoặc là trong một số tình trạng bệnh truyền nhiễm như bị neurosyphilis là một cái bệnh truyền nhiễm khuẩn ở não, hoặc tủy sống thường xảy ra ở những người đã mắc bệnh giang mai không được điều trị trong nhiều năm. Bác sĩ Sinh khuyến khích bệnh nhân bị mất trí nhớ nên gặp một chuyên gia y tế để giúp chẩn đoán chính xác. Các lựa chọn điều trị và tiên lượng cho các quá trình bệnh này rất khác nhau, mặc dù các triệu chứng lâm sàng của chúng có thể rất là giống nhau, thưa quý vị. What tests or evaluation are needed in patients with dementia, doctor? In patients with dementia, we would want to better characterize their degree of memory loss and cognitive dysfunction. When they come to see us in clinic, we will perform additional memory testing with a mini mental status exam or an MMSE. Other evaluations include a Montreal Cognitive Assessment or a MOCA. Additionally, patients may receive some laboratory testing with us. And if necessary, patients would also receive neuroimaging. Lastly, in patients with overlapping mental health issues, such as in patients with anxiety or depression, we may have the patients see a mental health professional to help them with these issues. Vâng. Hương Thơ hỏi bác sĩ Francine là những xét nghiệm hoặc đánh giá nào cần thiết cho bệnh nhân bị dementia, bị sa sút trí tuệ? Thì bác sĩ trả lời, sa sút trí tuệ, dementia vẫn là một cái chẩn đoán lâm sàng, mặc dù có một số xét nghiệm có sẵn để giúp xác định rõ hơn các triệu chứng của bệnh nhân. Đầu tiên thì các bác sĩ sẽ kiểm tra trí nhớ rất hữu ích để xác định mức độ nghiêm trọng và có thể đánh giá các lĩnh vực nhận thức đã bị ảnh hưởng. Và điều này thường được thực hiện trong môi trường phòng khám với một cuộc kiểm tra tình trạng tâm thần gọi là Mini Mental Status Examination, viết tắt là MMSE, hoặc cái đánh giá nhận thức gọi là Montreal Cognitive Assessment, viết tắt là MMSE. Thì trong một số trường hợp nhất định có thể bác sĩ gửi bệnh nhân đi chụp hình não để giúp bác sĩ đánh giá bất kỳ sự thiếu hụt cấu trúc cơ bản nào trong não. Và sau cùng có thể yêu cầu phòng lab thực hiện một số thử nghiệm để đánh giá các nguyên nhân nào có thể gây ra cái chứng sa sút trí tuệ. Còn những cái bệnh nhân bị trầm cảm nặng thì họ có thể gửi đến những cái trung tâm hay các bác sĩ về để khám nghiệm sức khỏe tâm thần có thể được xem xét lại. What is the prognosis for the patient with dementia, doctor? Dementia is considered a neurodegenerative condition. As time passes, we expect dementia to worsen. However, there are several lifestyle changes that we can do in our everyday life to help with quality of life in patients with dementia. First and foremost, keeping a healthy diet and exercise every day helps
prevent the onset of dementia in the future. Next, when we have family around as we age, we can see that patients who have family around do better than those in a nursing home setting or those who are isolated. And lastly, we advise patients to stay socially engaged. By that we mean if patients have some friends that they would want to hang out with, if there's a church group that they go to, these are some of the things that help preserve our quality of life as we get older. Thank you, Doctor. Chúng ta hỏi bác sĩ Francine là nếu mà tiên lượng cho bệnh nhân sa sút trí tuệ là gì, thì sa sút trí tuệ là được gọi là một tình trạng thoái hóa thần kinh. Sau một thời gian thì chứng mất trí nhớ sẽ trở nên tồi tệ hơn. Có một số yếu tố nếu mà cách sống của chúng ta có thể giúp làm chậm lại sự tiến triển này. Thứ nhất là quý vị nên có một cái chế độ ăn uống lành mạnh và nên tập thể dục thường xuyên. Đây là biện pháp can thiệp duy nhất đã được chứng minh có thể làm chậm lại sự tiến triển của bệnh. Có những yếu tố liên quan đến lối sống khác cũng giúp duy trì được chất lượng cuộc sống cao khi mà bệnh nhân già đi, bao gồm quý vị nếu mà có người thân bên cạnh, có gia đình bên cạnh. Bác sĩ nói là những bệnh nhân có gia đình chăm nom, sau gần gũi, thăm viếng, có khuynh hướng có cuộc sống có chất lượng cao hơn với những người bị cách ly hoặc đang trong viện dưỡng lão. Ngoài ra những bệnh nhân quý vị nên tiếp tục tham gia công việc xã hội, những sinh hoạt xã hội như là có nhiều bạn bè gặp gỡ và sinh hoạt thường xuyên trong hội đoàn, nhà thờ, chùa chiền thì sẽ có chất lượng cuộc sống cao hơn những người bị cô lập, lẻ loi một mình. Hi, Dr. Singh. The next question, what treatment options are available for patients with dementia? There are medications that we use to help slow the disease progression in patients with dementia. These medications help slow but not reverse the disease process. Some medications that we may consider include donepezil or Aricept, which is an acetylcholinesterase inhibitor. There are other medications that we may consider, including memantidine or Namenda, which is an NMDA receptor antagonist. Lastly, there are newer medications available now, including one that's an infusion-based therapy called aducanumab or Aduhelm. However, this use of this medication remains still quite controversial. Vâng, câu hỏi của tôi đối với bác sĩ Francine là có những lựa chọn điều trị nào cho bệnh nhân sa sút trí tuệ. Thì bác sĩ nói có một số loại thuốc có sẵn để giúp làm chậm sự tiến triển của bệnh. Những loại thuốc này không đảo ngược hoặc ngăn chặn quá trình thoái hóa thần kinh, nhưng chỉ có thể làm chậm quá trình suy giảm nhận thức. Những bệnh nhân dùng thuốc này so với những người không uống sẽ có chất lượng cuộc sống khoảng 6 tháng. Những loại thuốc này bao gồm là Aricept và Namenda. Có thêm các loại thuốc mới hơn dựa trên vấn đề truyền dịch nhằm vào như là infusion, đó thưa quý vị, nhắm vào các protein bất thường trong chứng sa sút trí tuệ. Có một liệu pháp được FDA chấp thuận là Aduhelm, tuy nhiên điều này vẫn còn gây tranh cãi trong việc sử dụng nó. Are there clinical trials available for the treatment of patients with dementia, doctor? There are multiple clinical trials that have come online recently. Medications that you use monoclonal antibodies to target the abnormal protein that we see that underline the dementia disease process. This is an exciting time in the field of dementia. Yes. Câu hỏi kế tiếp Hương Thơ với bác sĩ Francine là có thử nghiệm lâm sàng nào để điều trị bệnh nhân bị sa sút trí tuệ hay không? Thì bác sĩ trả lời là nhiều liệu pháp mới hiện đang được nghiên cứu, bao gồm các kháng thể đơn dòng gọi là monoclonal antibodies, tập trung trực tiếp vào các protein bất thường cơ bản được tìm thấy trong chứng sa sút trí tuệ. Và đây là thời điểm rất phấn khởi cho bệnh thoái hóa thần kinh khi nhiều thử nghiệm và nghiên cứu mới đang được đưa ra. Last question. Is it easy to come to Chuyen Neuroscience Institute to schedule an appointment to ask to have evaluation for the dementia, doctor? Yes, we welcome all patients to come and see us in clinic and to get an evaluation. We would be happy to help.
Vâng, câu hỏi cuối cùng Hương Thơ hỏi bác sĩ Francine là những khán giả đang lo lắng về chứng sa sút trí tuệ, muốn được khám bệnh thì làm hẹn với bác sĩ có dễ dàng không? Thì bác sĩ rất là vui để đón tiếp quý vị, vì bác sĩ đang làm ở True Neuroscience Institute, cái trung tâm điều trị bệnh thần kinh của bác sĩ Daniel Chuyen, phòng mạch nằm trên khuôn viên bệnh viện Orange Coast Memorial Care, và rất mong được chào đón và chăm sóc sức khỏe của quý vị. Thank you so much, Dr. Francine, for your answer of my question regarding dementia, and hope to see you soon in another topic regarding your specialty. Thank you so much for the time, Tanya. It's been a pleasure. Vâng, Hương Thơ cảm ơn sự theo dõi quý vị và hẹn quý vị vào chương trình Câu chuyện Y khoa lần tới. Xin kính chào quý vị.